Tạ Vãn Ngưng, trưởng nữ Tạ gia. Diệp Sở Khâm. Tại sao? Đừng vội, các người sẽ sớm gặp lại nhau thôi. Phu quân cưới cô chẳng qua cũng chỉ vì mối quan hệ và tài sản của Tạ gia. Sở Mục Giao, bình thê của Diệp Sở Khâm. Mà hiện giờ Diệp gia đã trở thành gia tộc giàu nhất thành Giang Ninh, còn cô đã không còn tác dụng nữa rồi. Đây không phải là sự thật. Phu quân, tôi vừa mới sinh con cho anh. Tại sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Con sao? Con của tôi chỉ có thể từ trong bụng Mục Giao mà sinh ra. Chẳng qua chỉ là một đứa bé không rõ cha. Để cho cô bỏ mạng được rõ ràng hơn một chút, tôi không ngại nói cho cô biết thêm một chuyện. Cái ngọc bội này không phải của tôi. Tôi cũng không hiểu rõ tại sao cô lại vì nó cam tâm ở nhà tôi làm trâu làm ngựa nhiều năm như vậy. Nể tình cô đã phục vụ tôi nhiều năm như vậy, tôi sẽ đốt cho cô nhiều tiền giấy hơn một chút. Tôi sai rồi, Diệp Sở Khâm. Nếu có kiếp sau, tôi nhất định khiến Diệp gia các người tan nhà nát cửa, khiến cho anh và người đàn bà Sở Mục Giao kia không được bỏ mạng một cách tử tế. Sở Khâm, năm đó con cưới Vãn Ngưng, đêm tân hôn đã bị triệu tập ra chiến trường. 5 năm, Lưu Ngọc Phong, mẹ của Diệp Sở Khâm, giờ trở về liền mang cái thứ này về, còn muốn cưới cô ta làm bình thê. Con bảo Vãn Ngưng nghĩ như thế nào? Lấy bình thê, đây không phải là chuyện của 5 năm trước sao? Có phải mình đã quay về quá khứ rồi đúng không? Tỷ, xin tỷ hãy để muội gả cho Sở Khâm đi. Trong bụng muội cũng có cốt nhục của Sở Khâm. Con không thể không có cha, tỷ. Vãn Ngưng, lần này tôi có thể trở về, tất cả là nhờ Mục Giao đã cứu tôi. Cho dù cưới Mục Giao làm bình thê, em vẫn là chủ mẫu của Diệp gia, nắm quyền gia tộc. Phu quân hà tất phải như vậy? Nếu Sở tiểu thư là ân nhân cứu mạng của phu quân, vậy chính là ân nhân cứu mạng của Vãn Ngưng. Chỉ là cưới bình thê thì sao có thể bày tỏ được lòng cảm kích đây chứ? Như vậy đi, mùng 8 tháng sau là một ngày tốt lành. Đến lúc đó em sẽ trang điểm cho tiểu muội, để tiểu muội hiên ngang gả cho Diệp gia. Vãn Ngưng không hổ là tiểu thư khuê các, thật là người hiểu chuyện. Sở thị, còn không mau cảm ơn Vãn Ngưng. Cảm ơn tỷ. Kiếp trước, vào ngày đại hôn của tôi, cô vu oan tôi có ý đồ với người khác, khiến tôi trở thành trò cười. Lần này tôi mới là người nắm giữ thế cờ. Phu nhân, canh của lão phu nhân đã nấu xong rồi. Mẹ, gần đây người ngủ không ngon. Con dâu đặc biệt dùng nhân sâm 100 năm, còn có tuyết liên quý hiếm, hầm cho người món canh xương, người nếm thử đi. Kiếp trước tôi đối đãi với bà như mẹ ruột, cũng nhẫn nhịn việc bà đã chèn ép tôi như thế nào. Tốt, vẫn là Vãn Ngưng hiểu tôi nhất. Tỷ, hay là để muội đến hầu hạ mẹ đi, cũng để muội làm quen trước. Đợi sau này muội gả vào nhà rồi, sẽ do muội hầu hạ mẹ dùng bữa. Dù sao thì những khuê nữ như tỷ chắc chắn là không quen hầu hạ người khác đâu nhỉ. Tỷ, đây là tín vật định tình, Sở Khâm tặng cho muội. Muội gặp Sở Khâm một lần, anh ấy đã tặng cho muội rồi. Phu quân, đây là xích châu trụy. Xích châu chính là hồng đậu, hồng đậu biểu thị tương tư. Vãn Ngưng sẽ luôn đợi anh trở về. Nghe nói xích châu trụy này biểu thị tương tư. Tiếc thật, tình cảm tương tư của tỷ đối với Sở Khâm, Sở Khâm đều đã trao cho muội rồi. Vì Sở Khâm tin tưởng muội, chắc hẳn muội hầu hạ mẹ, anh ấy sẽ càng thêm yên tâm. Tạ Vãn Ngưng, bát canh này sẽ là khởi đầu cho ác mộng của cô. Sở Mục Giao, người cười cuối cùng mới là người chiến thắng. Mẹ không bị bỏng chứ? Tiểu muội này giờ đang mang cốt nhục của Diệp gia, là công thần của Diệp gia chúng ta. Mẹ ngàn vạn lần đừng trách tội muội ấy. Cô quả nhiên là xuất thân thấp kém, khó mà lên được đại sảnh đường. Như vậy mà còn muốn ngày ngày hầu hạ tôi, tay chân vụng về,
Sau này chẳng phải là sẽ làm tổn thọ của tôi sao? Mẹ đừng nổi giận. Là con dâu suy nghĩ không chu toàn. Tiểu muội này là con gái nhà quê, không hiểu lễ nghĩa. Chỉ là đáng tiếc, Tuyết Liên thượng hạng này con dâu tìm rất lâu mới thấy, giờ bị đổ đi thế này, thật là lãng phí mấy trăm lượng bạc. Sở Thị, cô xem cô làm cái trò gì vậy? Còn chưa gả vào đã phá của như vậy, giữ cô lại có ích gì? Không phải con mà, cô còn dám cãi? Tiểu muội giờ sắp gả vào Diệp gia rồi, phải sửa đổi cho tốt cái tính thô bỉ trên người đi. Lỡ truyền cho đứa bé trong bụng thì không hay đâu. Phu quân, em nói có đúng không? Không phải em đâu Sở Khâm, là do cô ta. Mục Giao, đừng làm ầm ĩ nữa. Chuyện này vốn dĩ là do em làm sai, sao có thể trách cứ lên đầu Vãn Ngưng được. Thôi được rồi, hôm nay bát canh này đổ thì đã đổ rồi, để lát nữa con bảo Bích Ngọc làm lại một bát là được. Có điều là tiểu muội đừng có lãng phí đồ đạc nữa. Như cái xích trâu trụy trên tai này cũng quý giá lắm, đừng làm mất đấy. Đúng không mẹ? Cầm lấy những thứ quý giá như vậy, phải giao cho người như con, người biết giữ gìn, hiểu lễ nghi như chính thất đây, để bảo quản. Đây là Sở Khâm, mẹ nói phải. Chỉ là tiểu muội này quy củ còn chưa học xong. Ngày đại hôn, nếu mà đi từ cửa chính vào, sợ là sẽ làm mất mặt Diệp gia. Con thấy chỉ bằng cứ đi từ cửa sau vào đi. Chị, được, nên như vậy. Kiếp trước, người đời chỉ biết Sở Mục Giao là vợ của Diệp gia, không ai thương xót tôi, Tạ Vãn Ngưng. Lần này, tôi muốn ngày đại hôn của cô trở thành ác mộng cả đời của Sở Mục Giao cô. Diệp Phủ, Diệp ca, anh đã hứa với em rồi mà, sẽ cùng em cả đời cả kiếp một lòng một dạ. Đến bao giờ anh mới bỏ Tạ Vãn Ngưng đây? Đừng nóng vội mà. Tạ gia là gia tộc trăm năm ở thành Giang Ninh, bây giờ là lúc chúng ta cần dùng đến tiền. Đợi đến khi anh hoàn toàn nắm giữ tài sản của Tạ gia, anh sẽ khiến cô ta trở thành người vợ bị ruồng bỏ của Diệp gia chúng ta. Chỉ là lần này phải khiến em oan ức rồi. Vậy em có thể đón mẹ của em đến nhà trước được không? Em không yên tâm để bà ấy ở ngoài một mình. Chuyện nhỏ này cứ để anh lo. Đến lúc đó sẽ để mẹ em đến dưỡng thai cho em, mẹ anh cũng sẽ không nói gì đâu. Vậy anh phải nhanh chóng bỏ vợ đi, con của em không đợi được lâu đâu. Được, anh hứa với em. Xuân Nương, mẹ của Sở Mục Giao. Nhà giàu có khác nhỉ? Cái ghế sofa này im thật đấy. Đợi đến khi đứa bé trong bụng con được sinh ra, cho dù cô ta là chính thất thì sao chứ? Đến lúc đó mẹ xem cô ta lấy cái gì mà đấu với con. Không, con không đợi được lâu như vậy đâu. Con muốn cô ta vào ngày đại hôn của con. Hoàn toàn bị Diệp ca chán ghét. Mục Giao, con định làm gì vậy? Hồ ly tinh, cả cái thành Giang Ninh này có ai công khai đón mẹ đến nhà chồng ở đâu, còn không mau đến bái kiến phu nhân. Đúng là nhà quê, một chút giáo dưỡng cũng không có. Phu nhân, người mau nghĩ cách đi. Cứ thế này, cô ta sắp trèo lên đầu người rồi đấy. Đừng vội. Không vội vàng trong lúc này. 10 năm trước, Thành ca, em không nỡ rời xa anh. Anh còn quay lại không? Đừng buồn Tiểu Vãn, anh sẽ còn trở lại. Đây là ngọc bội anh tặng cho em, thấy nó sẽ nhớ đến anh. Cảm ơn ca. Thành ca, đợi em rời khỏi Diệp gia, em sẽ đi tìm anh. Phu nhân, người muốn ra ngoài sao? Tôi phải đi gặp một người có thể hợp tác với tôi. Đây là hóa đơn của Linh Lung Các. Việc làm ăn của chúng ta tháng này đều bị Ánh Nguyệt Các cướp hết. Điều tra ra người đứng sau là ai chưa? Tống Tự Bạch, thiếu soái. Là Diệp gia. Đúng rồi, thiếu soái. Thiệp mời của Diệp gia. Gọi tôi là gì? Ông chủ Tống.
cưới bình thê. Xem ra là không để Tạ Gia vào mắt. Đi, tiện thể nhớ đến tên biểu ca rẻ tiền cướp mất ngọc bội của tôi. Vâng. Mỹ nhân ban ngày ban mặt đội mũ làm gì? Đến đây cho tôi nhìn xem. Giữa thanh thiên bạch nhật, các người muốn làm gì? Muốn làm gì? Đương nhiên là muốn cùng mỹ nữ giao lưu sâu sắc một chút rồi. Mỹ nhân, đừng động vào tôi. Tránh ra. Tránh ra. Ai? Ông chủ Tống, vì cứu Tạ tiểu thư mà tôi đã bỏ một cái chén trà yêu thích. Không biết Tạ tiểu thư định cảm ơn tôi thế nào? Nếu tôi nhớ không nhầm, Tạ tiểu thư phải là thê tử của biểu ca tôi. Nếu Tạ tiểu thư muốn ly hôn với biểu ca tôi ngược lại có thể cân nhắc Tạ tiểu thư một chút. Anh hiểu lầm rồi. Tôi muốn nói là tôi có thể hợp tác với anh. Ông chủ Tống, tôi đoán là Linh Lung các thời gian gần đây làm ăn không được tốt lắm. Nếu ông chủ Tống không làm gì đó, Linh Lung các này e rằng sẽ sớm bị Ánh Nguyệt các của Diệp gia chèn ép. Tạ tiểu thư là đến chê cười Tống mỗ tôi sao? Ông chủ Tống hiểu lầm rồi. Ngược lại tôi có thể giúp anh. Đây là cách có thể khiến Linh Lung các chuyển lỗ thành lãi. Làm ăn mà, thời cơ quan trọng nhất. Hiện giờ trào lưu thời thượng, mỹ phẩm đang khan hiếm. Bản cải tiến về mỹ phẩm này của tôi, ông chủ Tống xem xong có thể thử nghiệm. Hiện giờ chính là lúc giao lưu Trung Tây diễn ra thường xuyên. Ông chủ Tống cứ yên tâm nhập một ít đồ Tây Dương. Như vậy Linh Lung các sẽ là cửa hàng đầu tiên của Giang Ninh Thành bán đồ Tây Dương. Ông chủ Tống cảm thấy thế nào? Chị dâu quả nhiên thông tuệ hơn người. Thành ý của chị dâu tôi nhận rồi. Cô muốn làm gì? Ra ngoài. Nói đi. Mùng 8 tháng sau chính là ngày Diệp Sở Khâm nghênh cưới bình thê. Tôi biết ông chủ Tống và thiếu soái quan hệ rất tốt. Tôi muốn ông chủ Tống thay tôi mời thiếu soái đến dự lễ. Diệp Sở Khâm chẳng qua chỉ là một tư lệnh của một gia tộc hạng bét, hữu danh vô thực, giờ lại dám trước mặt cô nghênh cưới bình thê, làm cô mất mặt. Bọn họ làm nhục cô đến mức này, cô còn phải ra mặt giúp họ mời thiếu soái sao? Tạ Vãn Ngưng, cô hèn mọn đến vậy sao? Tránh ra. Làm gì vậy? Buông tay. Chị dâu có thể vì Diệp Sở Khâm mà làm đến mức này, thật sự là yêu anh ta lắm nhỉ? Chắc hẳn cũng có thể vì anh ta mà hy sinh bản thân mình nhỉ? Ông chủ Tống nói sai một câu rồi. Tôi không yêu anh ta, tôi hận anh ta. Hận không thể ăn tươi nuốt sống anh ta. Tư lệnh, đều tại cô ta, con đàn bà này quyến rũ tôi. Một người ăn xin mà cô cũng nuốt được. Đúng là đói ăn vụng, túng làm càn. Không phải mà. Em bị hãm hại, phu quân. Diệp gia coi trọng mặt mũi và danh tiếng nhất. Tôi muốn mời thiếu soái đến, chẳng qua là để thu hút những nhân vật tai to mặt lớn ở Giang Ninh này. Tôi muốn vào ngày đại hôn của anh ta cho anh ta một bất ngờ lớn. Muốn anh ta mất hết mặt mũi trước mặt mọi người. Như vậy Linh Lung các của anh nhất định sẽ ngày càng phát triển. Cô muốn làm gì? Ông chủ Tống kinh doanh nhiều năm, chắc hẳn đã từng nghe qua mê hồn tán. Thứ này không màu không mùi, ngửi vào sẽ khiến người ta mất trí, trông như phát điên. Tôi muốn nhờ ông chủ Tống giúp tôi tìm về. Được, tôi giúp cô.
Mong chờ màn biểu diễn của chị dâu. Nhất định sẽ không khiến anh thất vọng. Thiếu soái sớm đã biết chị dâu sẽ đến. Anh ấy nhất định sẽ đến. Đây là bùa bình an mà thiếu soái chuẩn bị cho cô. Cảm ơn ông chủ Tống. Diệp phủ, không ngờ lần này Vãn Ngưng lại có thể mời được thiếu soái đến Diệp gia. Con trai, lần này nếu con có thể lấy được cảm tình của thiếu soái, kết giao với thiếu soái, thì việc Diệp gia chúng ta khôi phục lại vinh quang ngày trước sẽ sớm thôi. Nghe đồn thiếu soái sống ẩn giật, kín tiếng không lộ diện. Hình như cả thành Giang Ninh này cũng không có mấy người từng thấy chân dung của thiếu soái. Vãn Ngưng, cảm ơn em. Em là vợ của anh, cũng là chủ mẫu Diệp gia. Đây đều là những gì em nên làm. Mẹ, Mục Giao và mẹ của cô ấy nương tựa lẫn nhau mới đến thành Giang Ninh này, cũng không có cơ hội kết giao tỉ muội thân thiết. Đến lúc đó sẽ không có ai đưa dâu cho cô ấy. Mục Giao vô tình lại cảm thấy xấu hổ, nên muốn mời Vãn Ngưng đưa dâu cho cô ấy. Đâu ra cái lý lẽ cưới bình thê lại để chính thất đưa dâu chứ. Vãn Ngưng là chủ mẫu Diệp gia, nếu để cô ấy đi đưa dâu, thế chẳng phải làm mất mặt Vãn Ngưng sao? Con nguyện ý, con vốn dĩ là muốn trang điểm cho tiểu muội. Việc đưa dâu này cũng không có gì to tát. Phu quân, anh yên tâm. Đến lúc đó nhất định sẽ để tiểu muội vinh quang gả vào Diệp gia. Cảm ơn tỷ đã lo lắng cho muội. Như vậy, Hỷ Phục và Trăn Uyên Ương không cần tỷ phải nhọc lòng. Cứ dùng bộ năm đó đi. Dù sao sự tiếc nuối lúc đó của tỷ, muội đều bù đắp cho tỷ. Tiểu muội khách khí rồi. Tạ Vãn Ngưng. Sở Mục Giao, tôi sẽ có một hôn lễ thu hút toàn thành. Tôi sẽ cho cô có được hôn lễ thu hút toàn thành. Còn cô sẽ trở thành trò cười cho toàn thành, ác mộng cả đời. Ngày mai ông đến từ đường chờ đi. Đến lúc đó tôi sẽ đưa một người phụ nữ đến từ đường, ông hủy hoại cô ta. Phần còn lại tôi sẽ cho ông sau. Cảm ơn phu nhân. Tiểu muội hôm nay gả cho phu quân, tỷ chuẩn bị cho muội một cây châm vàng. Chúc muội cả đời hạnh phúc. Không biết cây châm vàng này có phải là đồ vật năm đó tỷ mang theo khi gả cho phu quân không? Đương nhiên không phải. Nhưng muội muốn cây châm vàng mà tỷ đã mang khi xuất giá. Với cái thân phận của cô mà cũng mơ tưởng đến việc xứng với đồ của phu nhân, đâu có nghiêm trọng như cô nói vậy. Mục Giao nhà chúng tôi chỉ muốn xin chút may mắn thôi, không sao cả. Tiểu muội muốn tỷ đi lấy trước là được. Vậy làm phiền phu nhân chạy 2 chuyến rồi, tôi theo phu nhân đi lấy là được. Diệp phủ, vừa rồi người kính rượu ngài chính là Lý gia ở thành Nam, nổi danh ngang với Tạ gia ở thành Bắc đó. Nghe nói thiếu soái chưa từng lộ diện sẽ đến dự. Các người thật danh giá. Diệp gia các người sắp quật khởi rồi. Phu quân, em đi kính tỷ một ly. Vẫn là em hiểu chuyện. Chúng ta cùng đi thôi. Tỷ đâu? Vãn Ngưng sao không có ở đây? Cô ấy thân là chủ mẫu Diệp gia, không ra tiếp đãi khách khứa. Điều này khiến mọi người nghĩ như thế nào? Thân là chủ mẫu Diệp gia, lại dám ở nơi quan trọng thế này hành động bướng bỉnh. Con đi tìm cô ta về. Lão phu nhân không xong rồi. Hình như từ đường có trộm. Sao lại thế? Tôi vừa đi ngang qua từ đường, nghe thấy bên trong có động tĩnh. Hình như có trộm. Cái gì? Mau dẫn tôi đi xem. Vâng. Đến đây nào người đẹp. Đâu phải từ đường có trộm chứ. Rõ ràng là có người ở bên trong làm chuyện vụng trộm. Phu nhân, bên trong này chắc không phải là tỷ tỷ đấy chứ? Không thể nào. Chẳng lẽ đây là Diệp phu nhân thấy phu quân mình cưới vợ mới, đau lòng muốn bỏ mạng nên tìm một người đàn ông đến an ủi mình sao? Nếu điều này là thật thì vậy thì Diệp gia ở thành Giang Ninh sẽ mất hết mặt mũi. Hôm nay quả thật không thấy Vãn Ngưng đâu. Vãn Ngưng đâu? Còn không mau đi tìm xem phu nhân đi đâu rồi.
Phu quân, tỷ tỷ ngày thường nhìn đoan trang, rộng rãi như vậy, người bên trong kia chắc không phải là tỷ tỷ đâu nhỉ? Sao mọi người lại ở đây? Sao tỷ lại ở đây? Tỷ đi lấy châm vàng cho tiểu muội. Ông chủ Tống làm việc quả nhiên khiến người ta yên tâm. Tôi tận tâm tận lực như vậy, chị dâu nên cảm tạ tôi thế nào đây? Vậy thì mời ông chủ Tống xem một vở kịch lớn. Tiểu muội đang xem gì vậy? Chẳng lẽ tỷ không nên ở đây sao? Tỷ ở đây. Vậy người bên trong đó? Bên trong này. Bên trong này có gì vậy? Sở Mục Giao, cái hôn lễ long trọng thu hút toàn thành Giang Ninh này chính là bất ngờ tôi chuẩn bị cho cô. Mẹ, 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 người này đẹp hơn. Người đâu? Lôi xuống đánh bỏ mạng. Mẹ, mẹ mau tỉnh lại đi. Sao mẹ lại ở đây? Mẹ, Sở Mục Giao, có phải cô nên cho tôi một lời giải thích không? Từ đường là nơi thờ cúng tổ tiên. Người này lại ở từ đường, làm chuyện dơ bẩn. Bà ta là ai vậy? Tôi vừa mới nghe Tân Nương gọi bà ta là mẹ. Chẳng lẽ là mẹ vợ của Diệp gia? Phu nhân này thật là to gan, lại làm bậy ở từ đường. Phu quân, anh nghe em giải thích. Không phải em, Tạ Vãn Ngưng, nhất định là tỷ ấy hãm hại em. Sở Mục Giao, đồ đàn bà độc ác, muốn để Diệp gia tôi trở thành trò cười của thành Giang Ninh, có phải không? Xem hôm nay tôi dạy dỗ cô thế nào. Mẹ, người bớt giận. Mục Giao đang mang thai, chuyện này cần phải điều tra rồi mới kết luận. Mẹ, chắc chắn có hiểu lầm trong chuyện này. Mẹ, là tỷ ấy, Tạ Vãn Ngưng, nhất định là tỷ ấy hãm hại con. Mẹ, là tỷ hãm hại con, là tỷ ấy. Cơm có thể ăn bậy, lời không thể nói lung tung. Cô có chứng cứ gì chứng minh là tôi hãm hại cô? Phu quân, em không có, anh phải tin em. Phu quân, Lưu lão phu nhân, người ngàn vạn lần đừng bị con đàn bà xấu xa này lừa gạt. Cô xem, tôi chính là bị cô ta hại đó. Bởi vì tôi nhìn thấy cô ta có ý đồ với người đàn ông khác. Ra là vậy. Tạ Vãn Ngưng, tỷ có thủ oán gì? Tỷ cứ nhắm vào tôi, sao tỷ lại hãm hại mẹ tôi? Tôi vừa nói với cô rồi, không có chứng cứ thì đừng ăn nói lung tung. Ai bảo là tôi không có chứng cứ? Tôi tận mắt nhìn thấy có một người đàn ông đeo cho cô cái bổ bình an đó. Những gì bà ấy nói là đúng không? Phu quân, anh tin em đi. Tư lệnh, ngài đừng để cô ta lừa. Cái bổ bình an đó, cô ta quý lắm đó. Nhất định ở trên cổ cô ta. Tạ Vãn Ngưng, cô còn gì để nói? Người trong sạch tự thấy trong sạch. Vãn Ngưng, hiện tại có rất nhiều người ở đây, hay là con cứ cho mọi người xem đi. Nếu con thật sự bị vu oan, tôi nhất định không tha cho bà ta. Tỷ, có phải tỷ chột dạ rồi không? Tạ Vãn Ngưng, cô giải thích đi chứ. Phu quân, em vì Diệp gia khổ cực lo toan suốt bao nhiêu năm, anh không tin em sao? Cô bớt ở đó mà dẻo miệng đi. Tôi thấy cô là chột dạ rồi đó. Tư lệnh, Lưu lão phu nhân, tôi dám khẳng định Tạ Vãn Ngưng ngoại tình với trai lạ. Nếu không thì tại sao không cho mọi người xem chứ, đúng không? Ngày tân hôn của Diệp tư lệnh và Diệp phu nhân đã bị cấp trên triệu gấp, đi một chuyến là 5 năm. Diệp phu nhân phòng không chiếc bóng. Tôi thấy chuyện này 89 phần là thật. Nhìn không ra nha. Diệp phu nhân này cũng xuất thân danh môn, vậy mà lại lén lút sau lưng làm ra cái chuyện này. Người đâu? Lột đồ cho tôi xem hôm nay cô ta giải thích thế nào. Chủ mẫu của Diệp gia, trưởng nữ của Tạ gia. Anh dám? Tôi là gia chủ Diệp gia, hơn nữa còn là tư lệnh. Tôi nói lột là lột. Tư lệnh, để tôi. Buông ra. Đưa đây. Mọi người xem, đây chính là chứng cứ ngoại tình của Tạ Vãn Ngưng. Tạ Vãn Ngưng, cô còn gì để nói? Tỷ to gan thật đấy. Vậy mà lại vào đêm tân hôn ra ngoài cùng với người đàn ông khác, còn để lại tín vật định tình này. Cũng không biết phu quân, mấy năm không ở nhà này, tỷ đã ngủ với bao nhiêu người đàn ông rồi? Tư lệnh, thiếu soái đến cổng lớn rồi. Lẳng lơ, to gan làm loạn,
Người đâu, lôi xuống cho tôi. Gia pháp nghiêm trị, đừng để làm mất mặt trước thiếu soái. Thiếu soái đến. Nghe nói thiếu soái vì đất nước mà chiến đấu, trên chiến trường bị pháo kích, mặt bị bỏng. Bây giờ xem ra, vị thiếu soái này so với loại ngụy quân tử như Diệp Sở Khâm còn thật hơn nhiều. Thiếu soái đến Diệp phủ, thật là vinh hạnh cho Diệp gia chúng tôi. Diệp tư lệnh, hôm nay không phải là ngày đại hỷ của anh sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Chỉ là chút chuyện nhỏ làm phiền đến thiếu soái. Nhìn bộ dạng này, không giống chuyện nhỏ. Thiếu soái bớt giận, đều là con tiện nhân này. Cô ta ở bên ngoài thay lòng đổi dạ với Sở Khâm nhà chúng tôi, nhưng không liên quan gì đến chúng tôi. Đúng vậy, chính mắt tôi đã thấy phu nhân và người đàn ông bên ngoài ôm ấp thân mật vô cùng. Trong tay có chứng cứ họ thay lòng đổi dạ. Đồ đàn bà lẳng lơ này, uổng công ngày thường cô thanh cao, giả bộ đoan trang, ai ngờ lại lén lút làm ra chuyện này. Tôi phải bỏ cô. Sở Khâm, sao có thể trách tỷ tỷ được chứ? Chắc hẳn 5 năm anh vắng nhà, tỷ tỷ cô đơn trống trải lắm rồi, nên mới đi tìm đàn ông đó thôi. Tôi nói lại lần nữa, tôi trong sạch, giờ chứng cứ rành rành. Phu nhân giãy giụa cũng vô ích thôi. Bỏ mạng đến nơi rồi còn cứng miệng như vậy. Hôm nay tôi xem cô bỏ mạng thế nào. Chứng cứ đâu? Thiếu soái, ở đây này. Thiếu soái, sao anh lại đánh tôi? Cô có biết bộ bình an này ai tặng không? Chẳng phải là do người đàn ông bên ngoài của Tạ Vãn Ngưng tặng sao? Cái bộ bình an này là tôi tặng cho cô ấy. Hôm đó tôi xin thiếu soái đến đây, thiếu soái đặc biệt đưa cho tôi. Lúc đầu tôi nghe nói chồng sắp về nhà, liền nghĩ đi xin cho anh ấy một cái bộ bình an. Thật không ngờ lại có người dám công khai vu khống chủ mẫu của Diệp gia. Chuyện này không thể nào, tôi rõ ràng đã thấy cô ta. Đủ rồi, đàn bà nhà quê không hiểu quy củ. Diệp gia này cũng không phải nơi cô có thể làm càn. Tôi đã nói rồi mà, Vãn Ngưng xuất thân từ danh gia vọng tộc, tuyệt đối sẽ không làm ra chuyện dơ bẩn như vậy. Xuân Nương công khai làm bậy ở từ đường Diệp gia trước, rồi Sở Mục Giao lại vu khống tôi. Người đâu, lập tức đuổi Xuân Nương ra khỏi Diệp phủ, giáng Sở Mục Giao xuống làm thiếp. Phu quân, anh giúp em với. Phu quân, Vãn Ngưng, Diệp tư lệnh, đây là chuyện nhà của anh, tôi không tiện nhúng tay. Lưu đề đốc sắp đến, nhậm chức ở Giang Ninh. Tôi vốn định đề bạt anh làm thiếu tá kinh phủ, nhưng xem ra bây giờ anh ngay cả chuyện trong phủ cũng không giải quyết được, e là khó đảm đương việc quân sự. Cái này, thiếu soái, Tạ tiểu thư, cảm ơn cô đã mời tôi đến uống rượu mừng, nhưng có lẽ Tạ tiểu thư phải uổng công phí tâm cho Diệp gia rồi. Chúng ta đi. Thiếu soái, phu quân, anh giúp em với. Em không muốn làm thiếp, anh đã hứa với em rồi mà. Cầm miệng. Nếu không phải tại cô, hôm nay ta đã có thể kết giao với thiếu soái rồi. Con đường trỗi dậy của Diệp gia ta đều hủy trong tay cô. Người đâu, đưa Sở Mục Giao xuống. Sủng ái của Diệp Sở Khâm chẳng qua chỉ là cát trong tay, cô càng muốn nắm chặt, nó càng rơi nhanh hơn thôi. Sở Mục Giao, đây mới chỉ là món khai vị thôi. Kịch hay còn ở phía sau. Phòng khách Diệp gia. Là cô, là tôi. Tôi chỉ là lấy đạo của người, trả lại cho người thôi. Cô, con tiện nhân này. Ván này cô thua. Ngoan ngoãn làm thiếp đi. Tạ Vãn Ngưng, nhường cô một ván thì sao chứ? Tôi mới là người được trời chọn. Cô tuyệt đối không ngờ được. Còn át chủ bài của tôi là gì đâu. Tạ Vãn Ngưng, cô tuyệt đối không ngờ được. Tôi không phải người của thời đại này. Ván sau cô nhất định sẽ thua. Cô tìm tôi có việc gì? Em thơm không? Thơm. Rất thơm. Anh làm người ta đau quá đi. Trong bụng người ta còn có cốt nhục của anh đó. Em đó, dạo này tốt nhất nên thành thật một chút. Bây giờ còn chưa phải lúc trở mặt với Tạ Vãn Ngưng. Nhưng cô ta lại giáng em làm thiếp. Em quá nóng vội rồi. Giờ anh ra ngoài, mọi việc đều cần tài lực và nhân lực của Tạ gia. Em nên tránh mặt cô ta một chút. Nếu em có cách giúp anh thì sao? Em có cách gì? Cái này gọi là nước hoa. Phạm vi tỏa hương rộng, giữ hương lâu, thời gian bảo quản dài. Ở quê nhà của chúng ta, nó được rất nhiều người yêu thích. Đến lúc đó chúng ta biếu mỗi vị phu nhân một ít. Nếu họ hài lòng,
chúng ta có thể quảng bá khắp thành. Đến lúc đó kiếm được tiền rồi, anh có thể thoát khỏi Tạ gia. Mục Giao, em đúng là cánh tay phải đắc lực của ta. Tạ Vãn Ngưng, chúng ta cứ chờ xem. Chủ mẫu của Diệp gia chỉ có thể là tôi. Kiếp trước cha mẹ tin lầm Diệp Sở Khâm, dẫn đến ra đi một cách thảm thương. Lần này mình phải bảo vệ Tạ gia, tuyệt đối không thể để Diệp Sở Khâm đắc thắng. Tạ Vãn Ngưng bất hiếu, thỉnh an cha, mẹ. Tạ phu nhân, mẹ của Tạ Vãn Ngưng. Sao lại đến mức này, mau đứng lên đi. Tạ gia chủ, cha của Tạ Vãn Ngưng, sao con lại đột nhiên trở về vậy? Bây giờ cả thành Giang Ninh đều đang bàn tán Sở Khâm cưới một nữ tử dân thường làm bình thê. Lẽ nào con về vì chuyện này? Cha, hôm nay con gái có một chuyện muốn cầu xin. Diệp Sở Khâm gần đây có thể sẽ tìm người làm ăn. Con hy vọng cha ngàn vạn lần đừng đồng ý với anh ta. Vì sao? Bởi vì con muốn cùng anh ta hòa ly. Cái gì? Con nói con muốn hòa ly với Diệp Sở Khâm. Con nói lại lần nữa xem. Lão gia, người làm gì vậy? Bà nghe xem nó nói gì kìa. Bà nghe xem nó nói những lời gì kìa. Vãn Ngưng, mau xin lỗi cha con đi. Mẹ, con không sai. Đứa con bất hiếu. Lúc trước ta không nên tin lời thầy bói kia. Nói cái gì mà? Nói con mạnh yếu ớt, cần phải đưa về quê tĩnh dưỡng. Con chính là năm đó ở trang trại quen thói hoang dã rồi, bây giờ mới có những ý nghĩ đại nghịch bất đạo như vậy. Tạ gia ta trăm năm môn đình, chưa từng có chuyện con cái đòi hòa ly. Bây giờ Sở Khâm chỉ là nạp thêm một người thiếp thôi, con đã muốn hòa ly rồi sao? Vãn Ngưng, cha con nói đúng đó. Đàn ông ba thê bốn thiếp là chuyện bình thường, huống chi con là đại tiểu thư của Tạ gia, lẽ nào lại để cho con hồ ly tinh kia trèo lên đầu con được sao? Vậy nếu như con nói Diệp Sở Khâm đối với Tạ gia chúng ta có ý đồ bất chính thì sao? Sở Khâm tính cách tốt, ngoại hình đẹp, hơn nữa còn là đồ đệ yêu thích của ta. Trước kia sao không thấy con đối với nó có gì bất mãn? Lần này nó chỉ là nạp một thiếp thôi, mà con đã muốn hòa ly rồi. Ta nói cho con biết, không có cửa đâu. Về cho ta. Diệp Sở Khâm tâm lang dạ sói, chúng ta tuyệt đối không thể tin anh ta. Cha. Vãn Ngưng, cha con nói đúng đó. Sở Khâm chẳng qua chỉ là nạp một thiếp mà thôi. Sự sủng ái của trượng phu là thứ vô dụng nhất, chỉ có sinh được đích tử mới có thể bảo đảm địa vị của mình. Nghe lời mẹ đi. Tạ gia không có con cái nào hòa ly cả. Nhỡ đâu thì sao? Nhỡ đâu Diệp Sở Khâm sẽ hại chúng ta thì sao? Không có nhỡ đâu. Ta tin vào nhân phẩm của Sở Khâm. Nếu con còn coi ta là cha của con, còn nhận mình là người của Tạ gia, thì mau về Diệp gia cho ta. Làm tốt vai trò chủ mẫu của con đi. Người đâu, mau mời đại phu. Tiểu Vãn, em đang nhìn gì vậy? Em đang nhìn người nhà của em, khi nào thì đến đón em. Đừng buồn, có anh ở đây, em vĩnh viễn sẽ không cô đơn đâu. Ngưng Nhi, nay con đã qua sinh thần 8 tuổi. Những thứ dính phải ở trang trại, cái khí chất thôn dã kia nên bỏ đi thôi. Lẽ ra phải trở về Tạ gia, học tập lễ nghi thế gia, tuyệt đối không thể làm nhục Tạ gia. Biết chưa? Con biết rồi cha. Cha, để ta giới thiệu với con, vị này là vị hôn phu của con. Thành ca, anh đang ở đâu? Em nhớ anh quá. Ông chủ Tống, sao anh lại tới đây? Vết thương trên đầu Tạ tiểu thư. Không có gì, chỉ là vô ý đụng phải thôi. Chỉ là một chút vết thương nhỏ, không sao đâu. Không biết Tạ tiểu thư có biết không, đôi khi nước mắt của phụ nữ mới là thứ có sức sát thương lớn nhất. Thật sao? Trượng phu của tôi cùng tiểu thiếp của anh ta một lòng muốn tôi bỏ mạng. Phụ mẫu của tôi chỉ để ý đến thể diện gia tộc. Nửa đời của tôi
hình như chỉ có lúc nhỏ là có được một chút vui vẻ. Nhưng nửa đời sau của tôi chỉ muốn báo thù, bảo vệ người nhà của tôi. Thôi, không nói những chuyện này nữa. Ông chủ Tống có bằng lòng làm giúp tôi một việc không? Cô nói đi. Diệp Sở Khâm dạo gần đây ở giới thượng lưu Giang Ninh hoạt động rất thường xuyên. Anh ta làm tất cả những điều này chẳng qua cũng chỉ vì việc buôn bán hương liệu của anh ta. Hiện tại đã đạt được một số thành tựu nhỏ. Tiếp theo, anh ta sẽ đi tìm cha của tôi xin giúp đỡ. Mà cha của tôi chắc chắn cũng sẽ đồng ý. Nhưng muốn ở toàn thành quảng bá hương liệu, nhất định phải có được sự đồng ý của hội trưởng thương hội Giang Ninh, hội trưởng Kim. Hội trưởng Kim nhất định sẽ tham gia dạ tiệc mùa xuân. Đến lúc đó, Diệp Sở Khâm chắc chắn cũng sẽ có hành động. Vì vậy, tôi muốn nhờ ông chủ Tống giúp đỡ, để cha tôi nhìn rõ bộ mặt thật của Diệp Sở Khâm, hủy hoại giấc mộng kiếm tiền của anh ta. Tôi có thể giúp cô, nhưng tôi có lợi ích gì? Chỉ cần có thể vạch trần bộ mặt thật của kẻ đạo đức giả Diệp Sở Khâm. Anh muốn điều kiện gì, tôi đều đồng ý. Được. Hy vọng đến lúc đó Tạ tiểu thư đừng nuốt lời. Diệp Sở Khâm, kiếp trước Diệp gia của anh quật khởi bắt đầu từ nước Hoa. Lần này tôi muốn phá hủy hoàn toàn con đường quật khởi của Diệp gia anh. Sảnh chính Diệp gia. Gần đây, những quý phu nhân ở thành Giang Ninh gặp tôi ai nấy đều tươi cười đón chào. Ai nấy đều cầu xin hỏi tôi mua nước Hoa. Phải biết rằng họ là những người giỏi xu nịnh nhất. Trước đây đều không thèm để ý đến Diệp gia chúng ta. Bây giờ, loại nước hoa này được các phu nhân vô cùng yêu thích. Nếu có thể quảng bá nó khắp thành phố, vậy nhất định có thể gây bão cả thành Giang Ninh. Mục Giao, lần này con lập được đại công rồi. Con bây giờ còn đang mang thai, đừng để bị mệt đấy nhé. Đúng vậy. Người xem tiểu muội con giỏi giang như vậy, sao không lấy ra sớm hơn? Khiến phu quân luôn dùng đồ cưới của con, khiến cả thành Giang Ninh đều chê cười anh. Tỷ, đây chỉ là những gì mới có gần đây thôi. Được rồi. Sở Khâm, con định làm gì tiếp theo? Mẹ, con đã nói chuyện với nhạc phụ rồi. Chỉ cần con có thể ở dạ tiệc mùa xuân, nhận được sự công nhận của hội trưởng Kim, ông ấy sẽ đầu tư 3.000 đại dương để con tiến hành quảng bá toàn thành phố. Đến lúc đó, Diệp gia chúng ta nhất định có thể nhảy vọt trở thành người giàu nhất Giang Ninh. Vãn Ngưng gả cho con đã 5 năm rồi. Từ ngày tân hôn, con đã bị triệu tập đến chiến trường, đến giờ vẫn chưa ở chung phòng với Vãn Ngưng. Bây giờ con đã về rồi, cũng nên đến chỗ cô ấy nhiều hơn, sớm ngày sinh cho Diệp gia ta một đứa con trai đích tôn. Vâng. Phòng của Sở Mục Giao. Phu quân, anh không được đến phòng của cô ta. Không được đi. Anh đã hứa với em sống một đời một người với em. Tôi hứa với em, tôi đến phòng cô ta chỉ là đi dạo một chút thôi, để đáp ứng nguyện vọng của mẹ thôi. Thật không? Đương nhiên rồi. Đúng rồi, cậu của anh đã gửi một ít lễ vật đến. Vậy em cứ chọn trước đi, phần còn lại ném cho Tạ Vãn Ngưng. Như vậy còn tạm được. Phu nhân, người không biết con hồ ly tinh kia quá đáng đến mức nào đâu. Hôm nay đồ mà Lưu Đề Đốc tặng đến, cô ta lấy đi hết. Cậu chủ này cũng thật là chiều cô ta quá đi. Được rồi Bích Ngọc, lại đây. Bớt giận đi. Phu nhân, phu nhân đang ở đây sao? Nhị phu nhân phái tôi đến xin lỗi cô. Đồ Lưu Đề Đốc tặng, phu nhân rất thích, nên đều giữ lại hết. Nhị phu nhân để tỏ lòng tạ lỗi, đặc biệt làm nước hoa cho cô. Tin rằng phu nhân nhất định chưa từng ngửi bao giờ. Cô ta lại biết dùng cả. Dạ Hưng, nhị phu nhân nhà cô thật đúng là có lòng.
Nhị phu nhân nói rồi, con cái nhà Diệp gia nhất định phải từ bụng của nhị phu nhân chui ra. Phu nhân nhà cô là loại gì? Chỉ là một thiếp thất mà thôi, còn vọng tưởng leo lên đầu chính thê. Cô không sợ phu nhân nhà chúng tôi bán quách cô ta đi sao? Tư lệnh là trời của Diệp gia, phu nhân là người Tạ gia thì sao chứ? Ở cái hậu trạch này, sự sủng ái của phu quân mới là quan trọng nhất. Vậy sao? Liên Kiều, cô là con cháu của Diệp gia, từ nhỏ đã đi theo phu quân lớn lên. Nếu tôi nhớ không nhầm, cô ở bên cạnh Sở Mục Giao cũng là muốn gặp phu quân nhiều hơn, để nhân cơ hội đó mà leo lên thôi. Tôi không có. Đừng căng thẳng mà. Cô xem cô kia, cũng có vài phần nhan sắc, cứ lãng phí ở bên cạnh Sở Mục Giao như vậy, tôi nhìn mà thấy tiếc. Sở Mục Giao, một người đàn bà xuất thân nghèo khó mà cũng có thể làm thiếp, tại sao cô lại không thể? Hơn nữa, tôi còn có thể giúp cô. Tối nay Diệp Sở Khâm đến phòng tôi, cơ hội thoáng qua là mất đấy. Tự mình nắm bắt lấy. Bích Ngọc, Vãn Ngưng. Sao lại là cô ở đây? Vãn Ngưng đâu? Phu nhân thân thể không khỏe, để tôi đến hầu hạ Tư lệnh. Nhìn người đàn ông của mình ân ái với người phụ nữ khác, Tạ tiểu thư còn xem hăng say như vậy, thật là lợi hại. Anh vào bằng cách nào? Anh không sợ người khác nhìn thấy? Trèo tường vào đấy. Tôi biết cô tìm tôi lấy mê hồn tán, đã biết cô muốn dựng đài hát tuồng. Thế này thì phải nhanh chóng đến xem náo nhiệt thôi. Tuồng thì đã dựng xong rồi, nhưng người xem tuồng còn chưa lên sàn. Chẳng lẽ cô muốn? Tỷ sao rảnh rỗi đến tìm muội vậy? Không phải hầu hạ phu quân sao? Tôi đến để cảm ơn tiểu muội tặng nước hoa đấy. Mùi xạ hương này sao? Tôi rất thích. Tỷ sao có thời gian đến cảm ơn muội vậy? Chắc hẳn là phu quân cũng không muốn chạm vào tỷ đâu nhỉ? Dù sao tỷ cũng nhờ ra thế Tạ gia mà trở thành chính thê trên danh nghĩa của phu quân. Còn tôi là người đã cứu mạng phu quân, lại còn là tri kỷ của anh ấy, còn có thể mưu lợi cho Diệp gia. Tôi đây mới là chính thê thật sự trong lòng phu quân. Tình yêu của anh ấy cũng chỉ thuộc về mình tôi. Cô chắc chắn tình yêu của anh ta chỉ thuộc về cô thôi chứ? Ý cô là gì? Tiểu muội nói đúng. Anh ta thật sự sẽ không chạm vào tôi, nhưng anh ta đã hứa với cô là không chạm vào người khác chưa? Không, anh ấy sẽ không làm vậy. Vậy thì giờ phút này, người trong phòng tôi không phải là tôi, cũng không phải là cô. Vậy người đang cùng anh ta làm chuyện đó trên giường sẽ là ai đây? Không, không, anh ấy sẽ không. Nếu anh ấy thật sự thâm tình như vậy, sao Tư lệnh phủ lại có thêm một người như cô chứ? Những lời thề non hẹn biển ngọt ngào của đàn ông chẳng qua cũng chỉ như lọ nước hoa này, hương thơm nồng nàn quyến rũ khắp nơi mà thôi. Đạo lý này vẫn là tiểu muội dạy tôi đó. Nhưng không sao, bây giờ đến lượt tỷ dạy cho muội. Nhất định sẽ khiến muội khắc cốt ghi tâm. Diệp Sở Khâm, Mục Giao, đừng làm loạn nữa. Máu, bụng của tôi. Em không sao chứ Mục Giao? Đại phu, thai nhi của phu nhân không sao, nhưng thân thể phu nhân vốn đã suy yếu, vẫn có khả năng bị sảy thai. Sau này phải cẩn thận hơn mới được. Cứ theo đơn thuốc đã sắc, uống vào là được. Được.
Lui xuống đi. Vâng. Mục Giao ngoan của tôi. Thật sự là Liên Kiều đáng ghét đó, dám quyến rũ tôi. Chuyện này không phải lỗi của tôi. Anh quên ban đầu anh đã hứa với em những gì rồi sao? Anh chỉ yêu mình em thôi. Sao anh có thể nuốt lời như vậy? Được. Em đừng kích động. Cẩn thận cái thai. Yên tâm đi. Liên Kiều đã bị anh đuổi ra khỏi phủ rồi. Sức khỏe tiểu muội không có gì đáng quan ngại chứ? Tỷ đến thật đúng lúc. Tôi muốn hỏi tỷ, Liên Kiều đó có phải bị tỷ xúi giục đi quyến rũ chồng của tôi không? Tiểu muội nói lời này là sao chứ? Tôi còn chưa nói đến việc cô quản giáo người của mình thế nào đâu. Người của cô đã lẻn vào phòng của tôi rồi quyến rũ Tư Lạnh. Cô còn dám chất vấn tôi? Đủ rồi. Vãn Ngưng, sao em lại tới đây? Tư Lạnh chẳng lẽ quên rồi sao? Hôm nay chúng ta đã hẹn cùng nhau đến nhà hội trưởng Kim bái phỏng. Anh cùng hội trưởng Kim đi trường săn, em cùng Kim phu nhân đến tiệm may làm một bộ quần áo. Tư Lạnh, anh xem này. Chất liệu này cực kỳ tốt đó. May chất liệu này thành sườn xám mặc lên người, đến lúc đó trong yến tiệc mùa xuân nhất định sẽ tỏa sáng rực rỡ. Em cũng muốn đi. Được. Tư Lạnh, anh xem anh lại quên rồi. Kim phu nhân bình thường ghét nhất là thiếp thất đó. Nếu anh muốn hội trưởng Kim đầu tư thì có lẽ phải chịu thiệt thòi cho tiểu muội rồi. Tốt nhất là đừng lộ diện. Em cứ ở nhà chờ đi. Đợi khi nào tiền đầu tư về đến nơi, nhất định sẽ khiến cả thành phố này biết đến em. Phu quân. Được rồi, tiểu muội, lần này hãy để tôi đi cùng phu quân nhé. Em cứ ở nhà dưỡng thai cho tốt. Nhiệm vụ lớn nhất của em bây giờ là sinh con đẻ cái cho Diệp ra đấy. Đi thôi. Tạ Vãn Ngưng, tôi nhất định phải tham gia. Tôi tuyệt đối không để cô trong yến tiệc mùa xuân cướp mất sự chú ý của tôi. Kim phu nhân, lần này thật sự rất cảm ơn cô đã thuyết phục được Kim tiên sinh đến tham gia yến tiệc mùa xuân. Chỉ là một câu nói thôi mà. Ông nhà tôi nghe lời tôi nhất đấy. Dù sao thì chúng ta cũng là bạn từ thuở nhỏ, chút chuyện này vẫn giúp được. Nhưng mà gần đây cả đô thành đều đang đồn Diệp Tư Lạnh sủng thiếp Diệp thê. Trước khi tôi xuất giá đã giúp mẹ tôi rất nhiều lần xử lý những con thiếp thất hồ ly tinh này. Nếu như cô đối phó không được, tôi bày cho cô vài chiêu. Cảm ơn phu nhân đã quan tâm. Những chuyện này chỉ là chuyện nhỏ thôi mà, không nhắc đến cũng được. Hôm nay tôi mang đến đây một tấm vải, là loại vải thục cẩm vân tú thượng hạng, đặc biệt tặng cho phu nhân đấy. Màu đỏ tươi này càng tôn thêm vẻ đẹp của cô. May thành sườn xám là đẹp nhất. Chúng ta bảo thợ may đo kích thước cho cô trước nhé. Thợ may giúp Kim phu nhân đo kích thước đi. Tấm vải này may một chiếc sườn xám, chất liệu này là hàng thượng hạng đấy. Hoa văn này chắc chắn sẽ rất hợp với phu nhân. Đi thôi, đi qua bên kia xem thử. Được. Tấm vải này đẹp quá đi. Tống tiên sinh, tôi muốn cái này. Ông chủ Tống lại dẫn theo một người phụ nữ không rõ lai lịch ra ngoài dạo phố, còn muốn cướp đồ của tôi. Ông chủ Tống, tấm vải này là tôi tặng cho bạn của tôi. Phủ của tôi còn có những loại vải khác. Nếu anh thích mẫu vải này, mỹ nhân của tôi thích, bao nhiêu tiền tôi trả. Ông chủ Tống, tôi biết mấy năm nay anh tay trắng làm nên có chút tiếng tăm ở Giang Ninh này, nhưng Kim gia tôi ở Giang Ninh mấy chục năm rồi. Cho dù là thiếu soái cũng phải nể mặt Kim gia tôi 3 phần. Một kẻ dựa vào thủ đoạn không chính đáng như anh để phát tài thì có tư cách gì mà dám cướp đồ của tôi? Trả lại cho tôi. Kim phu nhân cũng biết Tống mẫu tôi dựa vào thủ đoạn không chính đáng để leo lên vị trí như hôm nay. Anh, ông chủ Tống này thủ đoạn rất tàn nhẫn, sau lưng còn có thiếu soái chống lưng. Chúng ta không cần thiết phải đối đầu trực diện với anh ta. Tôi hận nhất là người khác cướp đồ của tôi, càng không thể để một lại khốn nạn vô danh vô phận ngồi lên đầu tôi. Huống chi tấm vải này là cô tặng cho tôi tuyệt đối sẽ không để cô ta cướp đi. Ông chủ Tống, vậy đi, mấy thứ vải ở đây này, các người cứ tự nhiên chọn đi. Tôi trả tiền. Tôi tin vị tiểu muội này cũng sẽ không tranh giành đồ với người khác đâu. Tự nhiên không muốn miếng vải này nữa. Tống tiên sinh, chúng ta đi chỗ khác dạo đi. Mỹ nhân nhà tôi không muốn. Vậy tôi trả lại cho chị dâu. Cảm ơn ông chủ Tống. Vãn Ngưng, sao cô phải vì một miếng vải mà tặng cho người đàn bà đó một chiếc vòng tay phỉ thúy đắt như vậy?
Huống chi miếng vải này bị cô ta chạm vào rồi, tôi thấy giờ. Không sao. Tống Tự Bạch này ở thành Giang Ninh, hống hách quen rồi. Đắc tội anh ta thì không sao, chứ đắc tội thiếu soái thì chúng ta chẳng có quả ngon mà ăn đâu. Cô nói nhỡ đâu anh ta quay lại mách tội cô với thiếu soái, chẳng phải chúng ta tự tìm khổ sao? Cô nói đúng. Lần này là tôi nợ cô một ân tình, lần sau tôi nhất định trả lại cô. Chỉ là miếng vải này. Cô yên tâm, phủ của tôi còn một tấm thục cầm nữa. Đến lúc đó bảo thợ may đo kích thước cho cô cẩn thận. Tôi sẽ sai người mang vải đến. Được không? Vậy thì tốt quá. Bích Ngọc, chúng ta về thôi. Tạ tiểu thư, sao lại để tôi tranh giành với cô ta? Kim phu nhân khi còn là cô nương đã bị đám di nương trong phủ ức hiếp không ít, nên cả đời này cô ta ghét nhất chính là đám thiếp thất vượt phận. Thứ hai, người tranh giành đồ với cô ta. Lần này tôi không để cô ta phát tác. Đợi đến khi tình huống tương tự xảy ra lần nữa, cô ta nhất định sẽ xé nát kẻ dám tranh giành với mình. Vậy nên trong yến hội ngày xuân, Sở Mục Giao sẽ lại đụng chạm đến Kim phu nhân. Kế hoạch của Diệp Sở Khâm cũng sẽ tan tành mây khói. Nhưng mà chị dâu, ân tình của tôi, cô định trả thế nào đây? Thiếu soái sao lại giúp cô ta? Cô ta rất giống một người bạn cũ của tôi. Cô xem dáng người của cô đẹp như vậy, đến lúc đó may xong bộ đồ đó, cô mặc vào chắc chắn sẽ rất đẹp. Tiếc thật, tôi lại không có một đôi giày vừa ý để phối với nó. Cô nói có trùng hợp không kìa, dạo gần đây phủ của tôi mới nhập một đôi giày cao gót đính hồng anh chân châu. Với cái miếng vải này của cô, vừa hay rất hợp. Vậy đi, hôm khác may xong, tôi cho người mang giày đến phủ luôn. Được không? Tôi nghe nói đôi giày đó không hề rẻ đâu. Như vậy chẳng phải khiến cô tốn kém sao? Tốn kém gì mà tốn kém? Giày dép ấy mà, luôn có mẫu mới. Nhưng mà bạn bè bỏ lỡ rồi, thì thật sự là bỏ lỡ đó. Nói đúng lắm. Vãn Ngưng, tôi đã kết bạn với cô rồi đấy. Vãn Ngưng, anh có ngày lành rồi. Chưa thấy em ăn diện đẹp như vậy bao giờ. Tư Lạnh nói vậy là sao? Cứ như là bao nhiêu năm nay ở nhà vậy. Thân thể tiểu muội bây giờ còn chưa khỏe hẳn, Tư Lạnh nên dành nhiều thời gian hơn ở bên cạnh tiểu muội mới phải. Anh biết rồi. Dạo gần đây Mục Giao tùy hứng, chắc chắn đã làm em tủi thân, nhưng em yên tâm đi. Đợi yến tiệc mùa xuân qua, nước hoa của anh được hội trưởng công nhận, nhất định sẽ bù đắp cho em thật tốt. Buổi tối anh đến phòng em có được không? Tư Lạnh, chúng ta đều là người một nhà, có gì mà tủi thân hay không tủi thân. Chỉ là tiểu muội này bây giờ thân thể vẫn chưa khỏe hẳn. Tư Lạnh nên dành nhiều thời gian hơn ở bên tiểu muội mới phải chứ. Anh yên tâm đi, cha em nhất định sẽ ở yến tiệc mùa xuân hết lòng tiến cử nước hoa của tiểu muội với hội trưởng Kim. Anh biết ngay mà, em là người hiểu chuyện nhất. Đôi giày này rất hợp với em, nhất định sẽ khiến mọi người ngạc nhiên. Cảm ơn Tư Lạnh. Vậy anh đi chuẩn bị xe ngựa trước, đợi khi em chuẩn bị xong, chúng ta cùng nhau xuất phát. Được. Sao cô còn dám tranh phu quân với tôi? Tiểu muội, cô đã thấy rồi. Vậy giày phu quân mua cho tôi có đẹp không? Còn có một chiếc sườn xám nữa, đi lấy ngay đây. Phu quân còn nói đợi yến tiệc mùa xuân kết thúc sẽ đến phòng tôi. Đó chẳng qua chỉ là lời nói dối của phu quân để qua chuyện. Chỉ cần có tôi ở đây, phu quân sẽ không thèm nhìn cô lấy một cái. Tôi mới là người có thể vì Diệp gia nối dõi tông đường. Sớm muộn gì cũng có một ngày tôi sẽ thay thế vị trí của cô, trở thành chủ mẫu Diệp gia này. Thật sao? Vậy thì tôi rất mong chờ ngày đó đấy. Cái này là của tôi. Cô làm gì vậy? Đây là đồ của tôi. Đây là quần áo của phu nhân tôi. Đây là đồ của tôi. Đây là tiền tôi kiếm được từ việc bán nước hoa. Vậy thì đó là đồ của tôi. Cho dù là Tư Lạnh đến, anh ấy cũng sẽ thiên vị tôi thôi. Có bản lĩnh thì bảo anh ta kiếm tiền đi. Hiện trường yến tiệc mùa xuân đều nhờ có cha chịu đứng ra làm mối. Chỉ cần có thể nhận được sự công nhận của hội trưởng Kim và Kim phu nhân, vậy thì Tạ gia và Diệp gia chúng ta nhất định có thể lên một tầm cao mới. Vậy thì em xin chúc mừng Tư Lạnh trước, mong ước thành sự thật.
Thấy hai con hòa thuận vui vẻ, cha đây cũng yên lòng, cũng không uổng công cha khổ tâm bấy lâu nay. Vợ chồng con là một thể, nhất định phải đồng tâm hiệp lực, tuyệt đối không được vì những người và chuyện không đáng mà làm tổn thương lẫn nhau. Thưa cha mẹ, hai người yên tâm, Vãn Ngưng là người vợ kết tóc xe tơ của con nhất định sẽ không phụ lòng cô ấy. Thưa cha, cha yên tâm, con gái sẽ ghi nhớ lời dạy của cha, lấy chồng làm chơi, trở thành một người vợ hiền thục đoan trang của Tư lệnh. Tốt. Ông chủ Tống đến. Tống Tự Bạch, sao cậu lại đến đây? Người làm ăn lớn nhất cái thành Giang Ninh này mà cũng có thời gian đến đây cơ đấy. Việc làm ăn của tôi dù có lớn đến đâu cũng không thể vẻ vang bằng chức tư lệnh của biểu ca. Hơn nữa, việc buôn bán nước hoa của biểu ca cũng đang phất lên như diều gặp gió. Nếu như hôm nay có thể nhận được đầu tư và sự công nhận của hội trưởng Kim và Kim phu nhân, vậy thì biểu ca chính là nửa bầu trời của Giang Ninh này rồi. Cậu nói vậy cũng không sai. Việc làm ăn dù lớn đến đâu thì sao chứ? Tư lệnh tôi có chức vụ chính thức, làm ăn buôn bán chẳng qua chỉ là thêm hoa trên gấm mà thôi, là thứ mà cậu căn bản không thể so sánh được. Dù sao thì cậu cũng chỉ là một con cẩu của thiếu soái mà thôi. Hội trưởng cùng phu nhân đến. Hôm nay bộ quần áo này thật là đẹp đấy. Bộ sơn xám chúng ta mới may hôm trước, sao hôm nay không mặc? Thôi đừng nói nữa. Người hầu nói trên đường mang đến thì bị người ta cướp mất rồi. Cả đôi giày mà cô tặng cho tôi nữa. Nếu để tôi tìm được kẻ trộm đó, nhất định sẽ khiến nó sống không yên thân. Tư lệnh, người này là ai vậy? Sao lại xinh đẹp đến thế? Đúng vậy, đây là người của nhà ai vậy? Phu nhân. Bộ sườn xám này của cô. Đây là đồ của tôi. Đồ của cô. Diệp tư lệnh, cô ta là ai? Kim phu nhân, chuyện gì vậy? Cô ta rốt cuộc là ai? Cô ta là thiếp thất của biểu ca tôi, gần đây được sủng ái nhất trong phủ tư lệnh. Một con tiện thiếp mà cũng dám cướp đồ của tôi. Còn nữa, đôi giày của tôi sao lại thành đồ của cô rồi? Đây là giày cao gót và sườn xám của Kim phu nhân. Tôi không biết. Kim phu nhân, đây là sườn xám và giày của ngài. Vãn Ngưng, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bộ sườn xám này đúng là em định tặng cho Kim phu nhân. Tiểu muội sao lại to gan như vậy, dám cướp đồ của Kim phu nhân? Như vậy là quá không hiểu quy tắc rồi. Tôi thật sự không biết. Kim phu nhân, tôi cứ tưởng đây là của Tạ Vãn Ngưng. Cô tưởng là của Vãn Ngưng thì có thể cướp sao? Kim phu nhân không biết đó thôi. Đồ trong phủ tư lệnh này đều là thiếp thất chọn xong, phần còn lại mới đến lượt chị dâu. Chị dâu vẫn là người rộng lượng, chưa bao giờ so đo tính toán. Kim phu nhân ghét nhất là chuyện tranh giành sủng ái trong nhà. Cái tên Diệp tư lệnh này còn muốn hội trưởng Kim ủng hộ việc buôn bán nước hoa của anh ta. Tôi thấy khó đấy, cái loại tiện thiếp như cô chèn ép chính thê, tôi thấy đủ nhiều rồi. Vãn Ngưng thì mềm lòng, hôm nay tôi sẽ thay cô ấy dạy dỗ cô cho tốt. Người đâu, xé quần áo của cô ta cho tôi. Phu quân. Tiện thiếp thì mãi là tiện thiếp. Đừng tưởng rằng gà rừng bay lên cành cây là có thể biến thành phượng hoàng, không phân biệt được ai giỏi ai kém. Kim phu nhân, vợ tôi, cô ấy còn đang mang cốt nhục của tôi, mong ngài giơ cao đánh khẽ. Sau này tôi nhất định sẽ dạy dỗ cô ấy cho tốt. Vậy thì anh phải dạy dỗ cho tốt vào. Lần sau nếu còn dám trêu chọc tôi sẽ khiến cô ta bỏ mạng, không có chỗ chôn thây. Phu quân, chúng ta đi thôi. Diệp tư lệnh, phu nhân tôi không vui rồi. Tôi thấy việc kinh doanh nước hoa này không nên làm nữa. Hội trưởng Kim, phu nhân Kim. Phu quân, em thật không biết. Đều là Tạ Vãn Ngưng hãm hại em, phu quân. Trước đây ở phủ này, gấm vóc ngọc lụa, kỳ chân dị bảo, cô thích thì cứ việc lấy đi. Tôi không so đo với cô,
Nhưng hôm nay liên quan đến đại sự của Diệp Phủ. Cô dám trước mặt mọi người vu oan tôi. Cô thật sự không coi Tạ Vãn Ngưng tôi ra gì phải không? Vị tư lệnh phu nhân này tính tình thật tốt. Nếu đổi là tôi, đâu dễ để cô ta yên thân. Nếu là tôi, đã không để cô ta bước chân vào cửa rồi. Diệp Sở Khâm, cậu dù gì cũng là một tư lệnh, vậy mà lại dung túng cho một thiếp thất, leo lên đầu Vãn Ngưng nhà chúng tôi giở trò. Chuyện như vậy mà cậu cũng không quản sao? Thưa cha, chuyện này là con sai. Con đảm bảo sau này sẽ không để cô ấy chịu ấm ức như vậy nữa. Nếu như con không làm được, con sẽ bị trời đánh, mất không chỗ chôn. Diệp tư lệnh, phải nói được làm được mới tốt đấy. Chỉ cần việc kinh doanh nước hoa này thành công, anh sẽ trả lại cho em gấp 100.000 lần. Xin em giúp anh cầu xin cha. Cha đừng giận. Con tin Sở Khâm nhất định sẽ làm tốt. Chuyện nội trạch này, con gái cũng có trách nhiệm. Con nhớ trước đây người từng nói với con và tư lệnh, vợ chồng một thể, một vinh cùng vinh, một tổn cùng tổn. Hôm nay vì mặt mũi của chồng, con có thể bỏ tất cả. Tốt. Như vậy mới là một tư lệnh phu nhân tốt chứ. Nên độ lượng như vậy. Nhưng mà hội trưởng Kim và phu nhân Kim bị chọc tức bỏ đi rồi. Việc làm ăn này, nếu không có giấy phép kinh doanh của hội trưởng Kim, ở thành Giang Ninh này của chúng ta, thật sự là khó khăn từng bước. Dù cho tất cả mọi người ở đây đều giúp cậu quảng bá, e rằng cũng chỉ là muối bỏ bể thôi. Biểu ca, để em giúp anh đầu tư. Chỉ dựa vào cậu thôi sao? Chẳng lẽ ông chủ Tống đang nói đùa đấy sao? Việc làm ăn của ông chủ Tống này đều là do thiếu soái chống lưng phía sau. Việc làm ăn trải rộng khắp cả thành Giang Ninh, căn bản không cần đến sự ủng hộ của hội trưởng Kim. Cái việc muốn có được giấy phép kinh doanh, chẳng phải ông chủ Tống động ngón tay là xong sao? Tôi không chỉ có thể giúp biểu ca lấy được giấy phép kinh doanh, mà còn có thể giúp đỡ 10 vạn đại dương. Đem nước hoa của anh giới thiệu cho các tiểu thư các gia đình danh giá. Đây chẳng phải là công khai đối đầu với Kim gia sao? Cậu tốt bụng như vậy sao? Thương nhân trọng lợi khinh biệt ly. Tôi chẳng qua là nhìn trúng mối làm ăn này, muốn chia sẻ một chén canh. Nếu như sau này việc làm ăn của biểu ca rất có lời, chia cho tôi 20% lợi nhuận thì sao? Tự Bạch, tôi đã bảo rồi mà. Anh em chúng ta sao có thể có thủ ra được chứ? Kể từ hôm nay, nhưng chúng ta cần chơi một trò chơi nhỏ. Trò chơi gì? Gần đây tôi mới có được một món đồ, tên là Uyên Ương Hồ. Món đồ này rất thần kỳ. Một bình có thể rót 2 loại rượu. Chúng ta thì uống rượu thế nào? Ông chủ Tống đang nói đùa. Diệp tư lệnh này tiểu lượng ngàn chén không say. Ông chủ Tống này là nghiêm túc sao? Ông chủ Tống này lần này đã phải tấm sắt rồi. Biểu đệ, chẳng phải chỉ là vài chén rượu nhỏ thôi sao? Tiểu lượng của biểu ca tôi, chú còn không biết sao? Ai nói là so tiểu lượng chứ? Chúng ta so vận may. Đây là cái gì? Đây là kịch độc trên đời, Hạc Đình Hồng. Không màu không mùi không thuốc giải. Ông chủ Tống điên rồi. Đó chính là kịch độc Hạc Đình Hồng đó. Chuyện này sẽ bỏ mạng người đó. Bây giờ mỗi một chén ở đây đều có khả năng có độc, cũng có khả năng không có độc. Chúng ta cứ việc đánh cược, ai uống phải rượu độc thì người đó thua, thế nào? Tống Tự Bạch, cậu. Như vậy đủ kích thích rồi chứ? Biểu ca, đến lượt anh rồi.
tôi còn có một cách chơi mới. Nếu biểu ca không dám uống, có thể kêu cô ta uống giúp anh. Anh có ý gì hả? Hoặc là kêu cô ta giúp anh. Biểu ca, ly rượu của biểu ca có thể có độc, cũng có thể không có độc. Xem anh có dám cược hay không thôi. Diệp Sở Khâm, cậu bỏ ly rượu xuống. Không cần vì một mối làm ăn mà bỏ mạng. Tạ lão tiên sinh, chẳng lẽ ông không muốn biết tư lệnh anh ta để ý ai hơn sao? Là người vợ Tào Khang cùng nhau gây dựng sự nghiệp, hay là người thiếp ức hiếp chính thất? Phu quân, anh không thể đối xử với em như vậy. Trong bụng em còn có cốt nhục của Diệp gia. Phu quân, để em uống thay anh. Tạ tiểu thư thật là can đảm. Biểu ca, anh còn chờ gì nữa? Mau để Tạ tiểu thư uống đi. Tay của anh sao run dữ vậy? Vãn Ngưng, con đang làm chuyện ngốc nghếch gì vậy? Không được uống. Diệp Sở Khâm, chẳng lẽ vì lợi ích của bản thân cậu, ngay cả tính mạng của Vãn Ngưng cậu cũng không màng sao? Đúng vậy, Diệp Sở Khâm, cậu mau bỏ ly rượu xuống đi. Mẹ, Diệp gia bây giờ cần Tống công tử. Con là chủ mẫu Diệp gia, cùng phu quân đồng tâm hiệp lực. Đây đều là những gì con nên làm. Vãn Ngưng, con đừng làm loạn, như vậy thật sự sẽ bỏ mạng đó. Không có gì quan trọng bằng tính mạng cả. Biểu ca, anh mau đưa ly rượu này cho Tạ tiểu thư uống đi. Bất kể ly rượu này rốt cuộc có độc hay không, anh cũng sẽ không bỏ mạng. Mau chóng quyết định đi. Tống Tự Bạch, cậu căn bản không phải là thành tâm muốn giúp tôi, có phải không? Cậu chỉ là muốn nhìn tôi từng bước một nhà tan cửa nát. Tôi nói cho cậu biết, cậu sẽ không được như ý đâu. Tôi bỏ ra 100 vạn đại dương. Biểu ca, chén rượu này bất kể là anh uống hay là Tạ tiểu thư uống, anh đều có thể có được 100 vạn này. Dù làm ăn thành hay không, anh đều chắc chắn có lời. Nếu anh cứ thế từ bỏ thì sẽ không có gì cả. Diệp Sở Khâm, cậu đừng nghe hắn. Vãn Ngưng là vợ của cậu đó. Cha, người quên người từng dạy con rằng đã gả vào Diệp gia thì phải để phu quân làm trời. Bây giờ có thể khiến Diệp gia lên một tầng cao mới. Con nguyện hy sinh tất cả vì phu quân. Đưa rượu cho em. Nếu biểu ca không dám cược thì có thể đem ly rượu nhẹ nhàng đặt vào tay Tạ tiểu thư. 100 vạn này vẫn là của anh. Phu quân, đưa cho em. Đừng mà. Biểu ca, anh thua rồi. Vãn Ngưng, sao con ngốc thế? Sao con lại đem tính mạng của mình ra đùa thế? Chúng ta chỉ có mình con là con gái. Nếu con có mệnh hệ gì, cha và mẹ con phải làm sao đây? Đồ xúc sinh nhà cậu. Vãn Ngưng là vợ của cậu. Cậu vậy mà vì một món làm ăn muốn đem tính mạng của Vãn Ngưng ra giao dịch. Cha, con sai rồi. Con không cố ý. Con sai rồi cha, câm miệng. Lúc đầu con gái tôi hạ giá gả cho cậu. Cậu đáng lẽ nên biết đủ. Cậu để một con thiếp leo lên đầu con gái tôi tác oai tác quái. Tôi cũng là mắt nhắm mắt mở cho qua. Không ngờ cậu bây giờ còn muốn mạng của Vãn Ngưng. Con là nhất thời hồ đồ thôi mà. Cha, con. Người hồ đồ là tôi. Lúc đầu tôi không nên gả con gái cho cậu. Là tôi hại con gái tôi. Biểu ca, anh đây là học theo Trần Thế Mỹ vì quyền thế lấy mạng vợ sao? Ở trước mặt mọi người còn dám làm như vậy. Vậy ở sau lưng nơi không ai thấy, Tạ tiểu thư lại sống những ngày như thế nào đây?
Tống Tự Bạch đều là âm mưu quỷ kế của cậu. Cậu đến là để báo thù tôi. Cậu đủ rồi đấy. Nếu cậu có chút thành tâm với Vãn Ngưng thì phải nên đặt chén rượu độc này xuống. Cậu đúng là một người đàn ông tồi tệ. Tôi chỉ có một đứa con gái này, là Viên Minh Châu trong lòng bàn tay của Tạ gia tôi. Cậu không những không trân trọng, cậu còn muốn lấy mạng của nó. Con gái là mẹ sai rồi. Mẹ đáng lẽ nên đồng ý cho con hòa ly Tạ gia chúng ta. Không cần để con gái làm vật hy sinh cho lợi ích. Đi thôi, mẹ đưa con về nhà. Tạ Chi tôi hôm nay tuyên bố, Tạ gia tôi và Diệp gia từ nay ân đoạn nghĩa tuyệt. Từ hôm nay trở đi không còn liên quan gì nữa. Con gái ta cũng sẽ cùng Diệp Sở Khâm hòa ly. Tạ Chi tôi hôm nay nói thẳng ở đây, ai mà dám giúp Diệp gia cậu ta chính là đối đầu với Tạ gia tôi. Nếu đã như vậy, vậy tại hạ xin phép cáo từ trước. Xin cáo từ. Cha, đừng đi mà. Cha, con xin cha. Con biết con sai rồi. Cha ngàn vạn lần đừng để Vãn Ngưng hòa ly với con mà. Cha, con sai rồi. Chúng tôi không có khả năng trèo cao như Diệp tư lệnh đây. Phu quân, đừng cầu xin ông ta. Không cần cầu xin ông ta, em có thể giúp anh, phu quân. Đều tại cô, cái đầu tiện nhân. Tiện nhân, nếu không phải tại cô cướp mất sự nổi bật của Kim phu nhân, còn đi tranh sườn xám với Kim phu nhân, tôi cũng không đến nỗi rơi vào tình cảnh này. Tiện nhân nhà cô. Không phải vậy, phu quân, đều tại Tạ Vãn Ngưng hại em, phu quân. Tự cô không biết rõ vị trí của mình, một lần rồi lại 2-3 lần khi dễ cô ấy, sỉ nhục cô ấy. Cô đúng là đồ đàn bà, trơ trẽn vô liêm sỉ. Phu quân, đừng đi mà. Phu quân, cứu lấy con của chúng ta. Thấy chưa? Đây chính là người đàn ông mà cô yêu đó. Tạ Vãn Ngưng, đều tại cô hãm hại tôi. Đều tại cô khiến tôi bị phu quân ruồng bỏ. Nhất định sẽ không tha cho cô đâu. Tôi muốn cô sống không yên ổn. Khiến tôi sống không yên ổn. Cái thế giới mà cô sống hình như cũng chẳng có gì cao minh hơn nhỉ? Ý gì? Cô đến từ tương lai, từng thấy vô số núi và biển, cho nên tôi vẫn luôn không hiểu, với một người như vậy, vì sao cam tâm bị giam cầm trong cái nơi chỉ thấy 4 bức tường như này, trở thành một người phụ nữ của một người đàn ông như vậy. Sao cô biết nhiều như vậy? Rốt cuộc cô là ai? Tôi là ai sao? Tôi là Tạ Vãn Ngưng, một Vãn Ngưng từng bị các người hại bỏ mạng. Đáng tiếc thật, cô sẽ không còn cơ hội lấy mạng tôi nữa đâu. Bởi vì cô thua thảm hại rồi.